Hello everybody. Today we start with the starter unit of English 6 Discovery book. Now let's see exercise number 1. Look at the 5 pictures from A to E and then match with the sentences from 1 to 5. Đây là bài tập nối cái hình với lại câu tương ứng nha các em. Now let's see number 1. Carolina and Kelsey are friends. They are 13 and they are from Colorado. So they talk about picture B. 2. He is Mary and George. She is a doctor and he is a teacher. They aren't at work today. That's picture D. 3. This is a photo of me and my friend Fraser. We are from Edinburgh. And it's picture E. 4. I'm Katie Skinner. I'm not from London. I'm here on holiday. It's a great city. That's picture A. 5. Excuse me, are you really the Queen? No, I'm not. I'm Mary Reynolds. I'm an actress. So, it's picture C. In activity 2, we study the grammar box. Find examples of to be in the sentences in exercise 1. Chúng ta tìm những câu ví dụ ở bài 1 mà có sử dụng động từ to be đó các em. Activity 3. Complete the sentences about people in exercise 1 with is, isn't, or are, aren't. 1. Carolina and Kaiser aren't from Edinburgh. 2. George isn't a doctor. 3. Mary isn't a teacher. 4. Fraser and I are teenagers. 5. Katie isn't from London. And 6. Mary is an actress. Activity 4. Replace the words in bold in exercise 3 with subject pronouns. Chúng ta sẽ thay các cái đại từ chỉ chủ ngữ trong câu đó các em. Example number 1. They aren't from Edinburgh. 2. He isn't a doctor. 3. She isn't a teacher. 4. We are teenagers. 5. She isn't from London. 6. She is an actress. Activity 5. Make questions with to be in pairs. Ask and answer the questions. Chúng ta sẽ làm việc theo cặp để hỏi và trả lời các câu hỏi bằng những từ gợi ý với động từ to be ha các em. 1. Is Carolina 13? Yes, she is. 2. Is Kasia 15? No, she isn't. 3. Are Mary and George students? No, they aren't. 4. Is Kate in London? No, she isn't. 5. Is Mary an actress? Yes, she is. Now let's come to exercise 6. Study the grammar box and choose the correct option. Chúng ta sẽ đọc và chọn đáp án đúng. 1. My sister is 10. Her name is Kirsty. 2. We are at Greenwood School. Our English teacher is Mrs. Smith. 3. Hi, what are your names? I'm Todd and he's Dan. 4. Our 2 cats are great. Their names are Fiona and Minka. 5. This is my friend from America. His name is Tom. 6. Here's a photo of my dog. Its name is Rocky. Let's come to activity 7. Go around the class, say in the letters of the English alphabet which sound is not available in Vietnamese. Now, activity 8. Study the watch out box. Listen and write down the names and then spell your first name and your surname. Chúng ta sẽ nghe đánh vần các tên và mình viết lại nha các em. Rồi sau đó mình sẽ đánh vần tên và họ của mình. Track 0.1. Study the watch out box. Listen and write down the names. Then spell your first name and your surname. 1. My name's Javier.
That's J, A, V, I, E, R. 2. Hi, I'm Jish. That's K, R, Z, Y, S. 3. My name's Emma. That's E, double M, A. 4. My surname is Harley. That's H, A, R, L, E, Y. 5. I'm Gillian. That's G, I, L, L, I, A, N. 6. I'm Eleanor. That's E, L, E, A, N, O, R. Now we move to activity 9. Ask 3 of your friends to spell their names. For example, how do you spell your name? H-U-O-N-G. And you, how do you spell your name? Đây mình hỏi và đánh vần tên đó các em. Look at the picture and answer. What is the purpose of the garage sale? Mục đích của việc mua bán ở gara để làm gì? Chúng ta nhìn trên cái câu khẩu hiệu á, mình thấy là garage sale, help dogs buy our things. Vậy ở đây chúng ta trả lời ngắn gọn là it's for dogs. 2. Study the vocabulary box. Which things can you see in the picture? Chúng ta nhìn thấy cái gì trong bức tranh? Here we can see bat, bike, book, computer, guitar, laptop, mobile phone, skateboard, teddy, TV, watch. Vậy chúng ta thấy có tất cả mọi thứ mà chỉ trừ wallet và key là không có thôi. 3. Study the grammar box. Write the plural form of the words in the vocabulary box. Viết dạng số nhiều của các danh từ trong hộp. For example, cat, cats, apple, apples, glass, glasses, match, matches, baby, babies, monkey, monkeys, irregular, man, men, woman, women, child, children. 4. Study the grammar box. Complete the speech bubbles in the picture with words from the box. Ta có hai dạng, singular là ở số ít, ta có this cái này, that là cái kia, plural, these là những cái này, those là những cái kia. Cái phần này á, chúng ta sẽ nhìn vào trong tranh này mấy em. Hễ cái nào mà cái tay nó chạm vào vật thì ta sẽ dùng chữ this cho vật ở số ít. Cái nào ở số nhiều thì ta dùng these. Cô lấy ví dụ là this is the laptop. Đây là một cái laptop. These are my books. Đây là những quyển sách của tôi. Rồi những cái vật nó ở xa, cái tay nó chỉ không có chạm tới vật thì mình dùng that cho số ít và those cho số nhiều. Cô lấy ví dụ that is my bike. Kia là xe đạp của tôi đó. Those watches are very small. Những cái đồng hồ ở đằng kia rất nhỏ. 5. Choose the correct option. Chúng ta sẽ chọn đáp án đúng. 1.
These films are very interesting. 2. That book is great. 3. These men are our friends. 4. Those watches are old. 5. That phone is new. 6. Those women are teachers. 7. These apples are good. Activity 6. In pairs, look at the picture in exercise 1 and find something in this color. Chúng ta sẽ tìm vật có màu. A red cap, mũ lưỡi trai màu đỏ, hoặc là a red t-shirt là một cái áo thun màu đỏ. A yellow bag là một cái túi màu vàng. A blue book là một quyển sách màu xanh. A green shirt là áo sơ mi màu xanh lá. A brown table là cái bàn màu nâu. A black laptop là một cái laptop màu đen. An orange bike, xe đạp màu cam. Activity 7. Work in pairs. What are your favorite colors? Màu sắc yêu thích của mình là màu gì đó các em? Vậy chúng ta sẽ trả lời là My favorite colors are black and white. Đó là tôi thích trắng và đen. That's the end of our lesson today. So if you like this video, please subscribe for me. Thank you.